Phát tiếp luôn. Có gió nó bay khói hết này đẹp. Đó là điếm mẹ, điếm lỗ tai nó bay. Happy birthday. Vợ con nó thấy cái này cầm máy quay phim nói này nói kia. Thùng thình thùng đi thình cái bụng bự trình lên. Quay bay tiêu rượu hay gì đâu với mày. Ủa chứ mày Cái gì hả? rượu bà nội mày lên. Quýt bán lâu dữ ta, 5-6 phút luôn trời trên đây. Đúng là mấy cái mắt tiền trong đi coi đi ha. Mày đụng má đi ra công khách luôn. Tới luôn hoài trời. Tội lộn cái cầm chó ấy. Chứ có con nào độc không? Độc. Đi gan mấy cái con nồng nọc nó chui vô kìa bay. Không, nó quát ngôn bậy bạ. Rồi tôi về rồi à. Dạ còn mà con quát à. Ý là nó ba này thì xong rồi đó, có nhiều đó đó. Hi. Đông.
Đợi chồng quay tóc bự ra chút quýt. Trời nó mờ. À mập. Cái nữa mập, cái nữa, chưa hết đâu. Còn nữa, làm đi cùng nào. Nghe tiếng pháo thùng chống nổ không? Đùng lên đó. Mày nghe cái tiếng pháo bắn cái chổng nó bắn lên đùng không? Bắn bằng chéo điện. Đó.